Tranh thủ mấy hôm thời tiết đẹp, cả nhà mình lại dắt nhau đi chơi. Tuy không cách xa nhà lắm, nhưng đây là lần đầu tiên cả nhà mình cùng đi đến làng nghề gốm Bát Tràng. Lâu lâu mới có dịp đi chơi, thế cho nên là bạn Xíu rất là háo hức. Mọi người đã tự tay làm ra sản phẩm bằng gốm bao giờ chưa? Mình thì cũng rất thích các sản phẩm thủ công làm từ gốm, nhưng cũng chưa có cơ hội để thử bao giờ. Nhìn thì có vẻ rất là đơn giản, nhưng mà đến lúc làm thì hóa ra là khó cực kỳ các bạn ạ. Mặc dù mình đã rất cố gắng, nhưng cuối cùng thì vẫn phải nhờ đến sự trợ giúp từ các bạn có kinh nghiệm để nặn cho ra được hình chiếc cốc. Một trải nghiệm khá là thú vị mà mình nghĩ các bạn nhất định phải thử một lần nha. Thời gian tới mình có dự định là sẽ trồng thêm cây cảnh ở bên ngoài ban công, nên thay vì đi mua thêm cây bên ngoài, mình sẽ nhân giống từ những cây có sẵn trong nhà để tiết kiệm thêm chi phí. Và trong video này, mình sẽ chia sẻ cho mọi người cách nhân giống cây hiệu quả mà lại cực kỳ đơn giản, dễ làm nha. Đầu tiên, mọi người hãy sát trùm dao, kéo hay là dụng cụ cắt của bạn bằng cồn y tế. Bởi các vết cắt của cây cũng giống như là vết thương hở, việc này sẽ giúp cây không bị nhiễm vi khuẩn làm thân cây bị thối hoặc là bị úng. Thường thì mình sẽ chỉ lựa chọn những cành già, cứng cáp để nhân giống thôi. Mọi người có thể thấy rõ hơn khi mình so sánh hai thân cây này. Với những cành thân nhỏ còn non thì mình sẽ ghim các đốt xuống dưới đất và cố định bằng dây thép. Để khi các đốt được tiếp xúc với đất ẩm sẽ giúp kích thích mọc rễ, tạo thành cây mới và nuôi dưỡng thân cây to hơn. Vẫn là những chai thủy tinh cũ, được mình rửa sạch rồi tái sử dụng làm lọ để dâm cành. Mọi người có để ý thấy ở các cành già thì các đốt sẽ mọc ra các đoạn rễ ngắn ngắn như thế này không ạ? Mình sẽ cắt bớt thân dài ở giữa và chỉ giữ lại các đốt cùng các đoạn rễ ngắn của chúng thôi. Mọi người có thể xem cách mình cắt để hiểu rõ hơn nha. Sau khi cắt xong thì mình sẽ thu được các đốt ngắn kèm lá như thế này. Để dâm cành thì mình sẽ cho các đoạn thân này vào lọ và đổ ngập nước. Thường thì mình chỉ sử dụng bằng nước sạch không thôi là được rồi. Còn nếu mà các bạn muốn rễ mọc nhanh hơn thì mọi người có thể cho thêm vào nước một chút dung dịch kích rễ cũng được.
này thì mình sẽ sử dụng thêm một cách khác nữa để giâm cành, đó là sử dụng đá perlite. Loại đá này thì rất nhẹ, có khả năng giữ nước và dinh dưỡng cho cây. Mình cho đá perlite vào lọ thủy tinh và đổ nước đầy 2/3 lượng đá có trong lọ. Cũng giống như là mình dâm với nước thôi, mình cho cây vào và lưu ý sao cho các đốt sẽ được bao phủ bởi đá perlite nha. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't turn off the light. I'm coming home. I gained all that I knew for a price. In the end. Tên tên. Thế là mình đã thu được 4 lọ từ các cành cây leo trong nhà rồi. Đó là với những cây thân leo, còn với những cây khác thì sao nhỉ? Với những cây trầu bà thân đứng thì mình sẽ tìm ra các đoạn mà có rễ mọc ra từ đốt như thế này này. Mình sẽ lựa cắt bên dưới cái đốt này khoảng 1 cm để làm sao cho giữ được cái phần rễ đã mọc ở bên trên. Vẫn là bằng phương pháp giâm cành trong nước thôi. Mình sẽ đợi cho phần rễ mọc thêm rồi mới trồng vào trong đất. Though I fought with my claws and teeth, though I elbowed my way to a seat, there be no kind of peace like you beside. Mọi người có biết không, 3 chậu cây Monstera này được mình nhân giống từ một cây mẹ đấy. Và hôm nay mình sẽ lại tiếp tục nhân giống nó bằng phương pháp giâm cành. Mọi người có để ý thấy hai màu rễ ngăn ngắn này không ạ? Mình sẽ cắt chéo đi một góc sao cho giữ lại được cái đoạn rễ đó. Cuối cùng là dâm nó vào lọ nước sạch là được rồi. Nothing's as it seems in the photo. Nothing is as sweet going solo. Nowhere I can ramble alone. Could change my mind. Could slow my coming home. I'm coming home. Oh, I'm coming home. Sau một tuần chờ đợi thì mọi người có thể thấy các lọ cây nào cũng ra rễ rồi đây này. Tuy nhiên thì cũng có một số cành bị héo. Cũng có thể là do cây hút nước mạnh quá nên một số cành ở trên cao không có đủ nước. Vì thế mà mọi người cũng lưu ý bổ sung nước đầy đủ cho các lọ cây nha. Và để ý khi nước bị đục rồi thì chúng mình phải thay nước mới cho cây ngay. Sau khi cắt thì cây Monstera này ngay lập tức xuất hiện một chồi non mới này. Wow, sức sống của chúng thật là mãnh liệt phải không mọi người? Với một số loại cây khác thì mình sẽ không sử dụng phương pháp cắt cành. Ví dụ như là cây trầu bà thanh xuân hay như là cây trầu bà kim cương này, nó sinh sản bằng cách mọc ra các cây con ở ngay cạnh gốc. Vậy nên mình chỉ cần khéo léo tách chúng ra các chậu khác là có ngay các cây mới mà không cần phải đi mua. Lúc tách thì bạn nên làm ẩm đất trước, sau đấy thì xới tơi đất cách gốc ở tầm 2 cm để rễ cây không bị đứt khi chúng mình nhấc lên.
Cây nhỏ hơn chỉ có một chút rễ thôi nên mình lại cho vào trong lọ để kích rễ. Còn cây lớn có rễ rồi thì mình sẽ trồng luôn vào trong đất nha mọi người. Công thức trộn giá thể thì mình đã từng chia sẻ với mọi người rồi, đều lấy những nguyên liệu rất đơn giản và dễ tìm mua. Bình thường thì mình hay trộn tỷ lệ theo tổ tiên mách bảo, nhưng với những bạn lần đầu trồng cây thì có thể tham khảo theo công thức này của mình nha. Giá thể của mình đơn giản, chỉ có sơ dừa, lá perlite, đất thịt, phân trùn quế và một chút phân bón riêng dành cho cây cảnh. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here. It's gonna be okay. Mình thì rất ít khi sử dụng cốc dùng một lần, mà chỉ sử dụng nó trong những trường hợp đi chơi mà không có sự chuẩn bị trước thôi. Thay vì bỏ đi thì mình sẽ giữ lại, rửa sạch và dùng nó để làm bầu ươm cây. Vì nó trong suốt nên khi sử dụng những chiếc cốc này sẽ giúp mình biết được chính xác độ ẩm của giá thể để có thể điều chỉnh được lượng nước tưới cho phù hợp. Thật ra thì mỗi một nơi đều có một loại khí hậu, nhiệt độ và độ ẩm khác nhau. Chưa kể là ở nơi các bạn sống không có những nguyên liệu giống như của mình, mà có những nguyên liệu khác có công dụng tương đương, nên chúng mình sẽ không có một công thức giá thể chuẩn nhất nào cả. Để mà nói thì các bạn chỉ cần hiểu đơn giản như thế này. Giá thể trồng cây tốt sẽ có 3 tiêu chí. Tiêu chí đầu tiên là tơi xốp và thoáng khí. Thứ hai là có khả năng giữ nước và thoát nước. Thứ ba là cung cấp dinh dưỡng và vi sinh vật có lợi. Vậy nên các bạn có thể thoải mái tận dụng những nguyên liệu có sẵn, đầy đủ các tiêu chí để trộn ra được một loại giá thể tốt nhất, phù hợp nhất với điều kiện môi trường của bạn. Mình tin là sau một thời gian ngắn, các bạn sẽ có công thức trộn giá thể cho riêng mình. Trên đây là một số kinh nghiệm cá nhân của mình, hy vọng sẽ giúp ích được cho các bạn. Nếu mọi người có bất kỳ thắc mắc hay góp ý nào, hãy bình luận xuống bên dưới để cho mình biết nha. Rất cảm ơn các bạn hôm nay đã dành thời gian để theo dõi hết video này. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Cuối tuần vui vẻ nha mọi người.